Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana đã chia sẻ nhiều lần cách làm bánh tiêu sao cho phồng to, rỗng ruột và có rễ tre bên trong. Tuần này Hana thử thêm một công thức mới. Bên trong vẫn phồng to, rỗng ruột và có rễ tre, nhưng vỏ bánh bên ngoài dai dai giòn giòn, ăn rất là ngon. Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp cùng làm với Hana nhé. Để làm phần bột, mình sẽ sử dụng 100g sữa. Nếu ở Việt Nam, cô bác, anh chị và các bạn sử dụng sữa không đường. Ở nước ngoài thì mình sẽ sử dụng sữa nguyên kem. Khuấy đều sữa với 5g men. Công thức hôm nay, mình sẽ thêm một nguyên liệu, đó là lòng trắng trứng gà. Hana sử dụng 35g lòng trắng, 40g sữa đặc có đường, và 50g đường cát. Mình sẽ khuấy đều phần hỗn hợp này cho tới khi đường tan. Phần bột thì Hana sử dụng 280g bột mì đa dụng, 5g bột nở. Trộn đều phần hỗn hợp này lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nhồi máy thì mình sẽ nhồi khoảng 10 phút. Nếu mà mình nhồi tay, chỉ cần nhồi cho tới khi phần bột này không dính tay là được. Bột sau khi nhồi xong thì mình sẽ thoa một ít dầu ăn ra bàn, cuộn tròn khối bột lại và mình sẽ đi ủ ở nơi ấm khoảng 3 tiếng hoặc cho tới khi bột nở gần gấp 3. Và đây là khối bột của Hana sau khi ủ được 3 tiếng. Mình sẽ chia phần bột này ra làm 10 phần bằng nhau, hoặc lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Sau khi chia bột xong thì mình sẽ cuộn tròn từng viên bột lại. Và lăn mè. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý, khi mà mình lăn mè xong, phần mè cô bác, anh chị và các bạn nhớ đặt xuống phía dưới. Vì nếu mà mình đặt bột xuống một chút, bột dễ dính vô bàn, mình lấy lên, phần bánh dễ bị xì khi chiên. Sau khi lăn mè xong, mình tiếp tục đậy lại và ủ bánh thêm khoảng 20 phút nữa. Sau 20 phút, mình sẽ lấy từng viên bột ra, cán dẹp. Khi cán bánh thì mình cũng nhớ áo bột áo phía dưới kỹ một xíu. Nếu mà mình làm không kỹ, khi mình cán xong
Phần bột dính xuống bàn, mình lấy lên. Phần bánh này sẽ bị xì khi chiên và bánh sẽ bị xẹp, không được phình to. Cán bột, mình cũng cán nhẹ tay, đừng cán mạnh quá, bánh dễ bị chai, không nở to. Với mỗi viên bột như vậy, Hana cán thành hình tròn, có đường kính khoảng 12 cm. Khi cán xong, mình cũng nhớ đậy kín lại để tránh bột bị khô. Trong khi làm bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đun nóng sẵn dầu ăn. Khi dầu sôi thì mình sẽ thả từng viên bột vào. Bột nào cán trước thì mình cho vào chiên trước. Cách chiên này Hana đã chia sẻ rất là nhiều lần. Với công thức này, bánh vẫn phình to, rỗng ruột và có rễ tre bên trong. Vị bánh vừa phải, không quá ngọt cũng không quá lạt. Lòng trắng trứng mình thêm vào sẽ làm cho vỏ bánh vừa có độ dai dai giòn giòn bên ngoài. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm kỹ theo những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ dễ dàng có được một món bánh tiêu phồng to, rỗng ruột, hương vị rất là ngon cho gia đình của mình. Hy vọng với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana sẽ chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.